Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Đây là một podcast mà thường thì sẽ quay ở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà mỗi lần mà mọi người nhìn thấy cái màu xanh ở phía đằng sau là đã đoán biết ngay là thì mình đang có mặt ở Hà Nội. Ở Hà Nội thì ở kia, và ở kia thì lúc nào cũng có hoa. Thế nhưng mà cũng không quên một cái nghĩa vụ khi ra đến Hà Nội là tìm những khách mời cũng rất là Hà Nội, khách mời nhiều chữ. Đầu tiên thì xin được chào mừng Lu đến với Have a Sip. Xin chào chị Thùy Minh và cũng như là chào tất cả các bạn. Lu sẽ miêu tả về mình như thế nào nào? Thực ra em nghĩ em là một người không chỉ nói nhiều chữ thì em nghe em hơi sợ chuyện đấy. Ai cũng sợ chữ nhiều chữ, kể cả những người nhiều chữ. Không nhiều chữ đâu, tại vì nhiều chữ cũng chả ý nghĩa gì mấy. Em nghĩ em là một người khá là nhảm nhí về tất cả mọi thứ. Nhảm nhí á? Cái chữ nhảm nhí cũng rất là Hà Nội. Những người mà nhận là mình nhảm nhí thì là có cảm giác rồi nhá, là không muốn nhận được cái sức nặng của kỳ vọng của mọi người vào. Khi tự nhận mình nhảm nhí thì đã hơi thu nhỏ bản thân mình xuống một tí. Nhưng nhảm nhí nó cũng khác với nhảm. Nó có cái sự dễ thương ở trong đấy. Nhảm thì cũng được, thì em cũng không có vấn đề gì khi mà thay nhảm với nhảm nhí đâu. Kỳ vọng của mọi người thực ra thì em nghĩ hồi mình còn trẻ thì kỳ vọng mọi người nó đặt lên mình nó sẽ nặng hơn là bây giờ. Bây giờ mình sẽ là kỳ vọng của chính mình đặt vào mình. Nhưng mà có một cái em nghĩ là khi mà mình lớn lên, mình bắt đầu học được cách chấp nhận mọi thứ ấy. Kiểu mọi thứ xảy đến như là nó vẫn thế, xong rồi có những người đến, có những người đi, có những việc mình thành công, có những việc mình thất bại. Tất cả cái chuyện đấy nó cũng không khiến mình cảm thấy, tức là mình vẫn buồn về nó hay mình vẫn vui về nó, nhưng mà nó không cảm thấy mình kiểu bị cảm thấy nó quá là dằn vặt hay là quằn quại như hồi mình còn trẻ nữa. Chữ nhảm nhí đây thì em nghĩ một phần vì em thấy là thực ra vẫn là cái câu hỏi cũ, kiểu mình đang, tại sao mình lại sống ở đây, tại sao mình đang ở đây lúc này và mình đang sống để làm cái gì. Tất cả những cái chuyện đấy thực ra nếu mà để suy xét kỹ thì nó sẽ không có một cái ý nghĩa gì thật sự cụ thể. Mình chỉ tự nhiên mình bị ném vào đây thôi, đúng không? Mình nghĩ mình sẽ phải đạt được một cái gì đấy trong xã hội, mình có một vị trí gì đấy, có một sự công nhận của ai đấy, xong rồi làm được cái gì đó. Tất cả những cái đấy cuối cùng em thấy cũng chẳng để làm gì. Thành ra em nghĩ cái chuyện tất cả mọi thứ nó đều khá là nhảm đối với em. Mà cái mình làm được tốt nhất là mình kiểu vui với cả cái chuyện mình đang sống thôi. Còn lại mình không nên kiểu coi mọi thứ nó quá là khủng khiếp hay cái gì cả. Thì mình cũng hiểu cái ý này. Và thực ra là để nói được cái ý này thì cũng không phải tự dưng ai đấy ngồi nghĩ ra mà nói được. Nó cũng là phải một sự trải qua. Còn thì mình mà giới thiệu về Lu thì sẽ, cái tiếp xúc đầu tiên của Lu cũng với thì mình cũng rất là buồn cười. 10 năm trước à? Không, 10 năm trước thì 10 năm trước thì tức là thì mình cũng chưa biết. Và mình biết cái gần nhất là cái Instagram account là Writings from Lu. Và nói đùa nhá, nó như một cái trend. Và hồi đó mình phỏng vấn Ocean Vương thì Ocean còn nói là thơ bây giờ tồn tại dưới rất là nhiều các cái dạng thức khác nhau. Và thỉnh thoảng Ocean rung động cực kỳ nhiều khi đọc một cái bài, một cái vài cái câu ở trên một cái Instagram viết về thơ nào đó. Và nó làm cho tụi mình suy nghĩ là ở Việt Nam thì có cái trang Instagram nào mình có thể đọc thơ ở trên đó. Thì biết đến Lu từ đó. Từ một cái xuất phát điểm rất là gần. Bởi vì cái trang Instagram thì mình còn nốt vào đây là có bắt đầu cái post đầu tiên vào 26 tháng 8 2020. Tức là có 2 năm gần đây. Nhưng mà cái cuốn sách mà thì mình nó cũng hết rồi. Thì mình phải nhờ Lu mang đến là Sự Đã Rồi Anh Ngồi Anh Hát là 5 năm trước rồi, 2017. Và cái cuốn trước nữa thì là 2015. Cái hành trình mà viết thơ của Lu nó di chuyển, hoặc nó không di chuyển, nó có vẻ như được tồn tại ở các cái dạng thức khác nhau. Thì cái chuyện mà đưa thơ lên Instagram nó cũng hơi nhảm nhí không? Nó hơi rất nhảm đi. Thậm chí nãy chị hỏi em là khi nào cái đấy, gì thơ đấy. Nào thì có kế hoạch hay không, thì em không kế hoạch gì cả. Post kiểu linh tinh thôi, mình thích post nào thì post thôi.
giờ giấc nó cũng thế, chả có giờ vàng giờ bạc gì hết. Em hứng lên lúc nào thì là kể cả chuyện viết nhá, em nói chuyện viết nói chung ấy, người ta sẽ rất hay có cái hình dung là ông này làm thơ chắc là sẽ phải một lúc ở đấy kiểu ngồi ở đấy nó tẹp, hay là kiểu nó yên tĩnh rồi ngồi vào bàn rồi lấy giấy ra xong viết các thứ. Không phải như thế. Đối với riêng em thôi, kiểu em nghĩ rất lâu lắm rồi em không sáng tác cái gì ở trên giấy ấy. Sáng tác bằng nốt ở trong điện thoại. Em không sáng tác trong đầu thôi. Và nhớ được á? Vâng, tất cả mọi lúc ấy, kể cả lúc đi lại hay là lúc không làm gì các thứ, khi mà em đã viết nó nghĩ ra là thành thơ luôn đấy đúng không? Không, tức là nó có cái quá trình nó chỉnh sửa rồi các thứ ở trong đầu, nhưng mà ý em là khi mà mình đã kiểu em type ra hay là em viết nó ra giấy, tức là lúc ấy nó đã xong rồi và không chỉnh nữa rồi. Chứ không phải là kiểu ngồi ra giấy trắng xong rồi kiểu rồi sáng tác từ đầu thì chuyện nó sẽ rất là xa vời đối với em. Em thấy thế. Không, nhưng mà đúng, chị hiểu là nó sẽ thế thì nhá, nó vừa có cái tính ngẫu hứng ở đây, tức là chả có một cái dự định gì cả, nhưng mà cái việc mà đầu mình viết trước ấy, xong rồi nó ra ấy, thì có cảm giác từ phía Thùy Minh là cái độ chỉnh sửa rất là cao chứ. Tức là cái bộ lọc của cái việc là từ lúc mình nghĩ ra đầu tiên đến lúc ra thành hình. Thùy Minh nói cái điều này là bởi vì là thỉnh thoảng chị có một cái lúc cực kỳ yên tĩnh là cho con đi ngủ. Khi cho trẻ con đi ngủ, cái tầm đấy thực ra mình cũng hơi thấm mệt rồi, tầm khoảng 8:30 nhá. 8:30 là thực ra mình đã ăn xong rồi, và mình rất hay phải bật nhạc du dương trong một cái mood là tiếng ánh sáng giảm xuống gọi là cực tiểu. Thế trong cái lúc mà hơi bồng bềnh như thế thì chị thực ra là chị không thể cầm điện thoại vì đang nằm cạnh con, nhưng trong đầu chị bắt đầu chị viết đó. Nhưng mà cái viết đấy thì mình nghĩ nhiều, mình nghĩ các cấu trúc, mình nghĩ từ ngữ, mình nghĩ ra cái tứ, nhưng mà đến lúc mà sờ vào viết ấy, nó vẫn là mình đã biết thừa là mình đã chỉnh sửa rất là nhiều lần rồi. Thì chị không biết là có cái sự mâu thuẫn về tính ngẫu hứng hay không. Ngẫu hứng thì cũng không hẳn đâu. Nói như thế nào nhỉ? Tức là không phải tự nhiên em đang ngồi như này em nghĩ ra một bài thơ. Nó sẽ phải làm một cái gì đấy nó xảy đến trong một khoảnh khắc. Một cái tin rất là linh tinh không liên quan em đọc ở trên báo chẳng hạn, hoặc là một cái gì đấy xảy ra với cả bạn bè em, hoặc là với người thân em, hoặc là với em, hoặc một cái gì đấy em nhìn thấy mà em cảm thấy nó thú vị. Đó thì thường đúng rồi, nó sẽ ra một cái từ nhất định, xong rồi từng cái từ đấy em mà phát triển thành một bài. Đó thì tất nhiên từ cái lúc mà em phát triển ở trong đầu em đến lúc mà em tham gia nhiều khi nó rất nhanh, nhưng mà cũng có những bài thì nó sẽ rất là lâu. Và nhiều khi phải vài ngày hay vài tuần gì đấy thì em mới có thể xong được. Tất nhiên em nhớ tất cả những chuyện đấy. Thế thì chị muốn hỏi về cái sự va đụng đấy. Tại vì phần lớn các cái sự va đụng nó sẽ xuất hiện ở hai trường phái. Một là mình bị động. Chị thấy Lu viết về cái chết, về sự cô đơn. Thì ví dụ hai cái đấy là hai cái bị động với lại chủ động khác nhau. Bạn em chết rất là nhiều. Từ lúc mình bắt đầu có bạn bè một cách thực sự ấy, thì những người mà em coi là bạn thì rất nhiều trong số họ là chết với nhiều lý do. Nhiều người tai nạn chết rồi, ốm chết cũng có, tự tử cũng có. Thì tất cả những cái chuyện đấy nó đều, em nghĩ nó đều có tác động nhất định đối với em ấy. Và em không quên bất kỳ một ai trong số họ cả. Thật ra em nghĩ con người thì không bao giờ quên được cái gì hết. Thật, nhiều khi người ta có hỏi là mình đã quên người ta rồi hay là mình làm sao để quên được các thứ, nhưng mà thực ra em nghĩ là kiểu không bao giờ ai quên được bất kỳ một cái gì hết luôn. Chắc chắn luôn. Chỉ là kiểu nó không còn tác động, nó không còn ảnh hưởng gì đến cuộc sống của mình nữa. Thỉnh thoảng mình nghĩ đến một cái gì đấy hay mình nhìn đến một cái gì đấy mình nghĩ chắc chắn là cái mình thằng Nam sẽ thích cái này đây, kiểu thế. Mình biết cái tính của họ, mình chơi với nhau thân, bây giờ họ không còn ở đấy nữa và họ không còn tận hưởng những cái đấy với mình nữa ấy. Nhiều khi mình sẽ cảm thấy buồn với chuyện đấy thôi, nhưng mà mình chấp nhận chuyện đấy như là lúc nãy em nói. Nhưng mà thực sự thì mình sẽ không giờ quên được bất kỳ một điều gì hết. Và thực ra thì cũng không cần phải quên gì cả, em nghĩ vậy. Thực ra chị cũng ở một cái lúc bắt đầu nghĩ rất là nhiều về cái chết. Nghe nó sẽ hơi nghe hơi đắc bù vào buổi sáng 9 giờ. Nhưng mà không, em thấy nó nhẹ nhàng lắm nhé. Thật. Không, em thật đấy. Chị rất là muốn được trò chuyện về cái chủ đề này. Và mình cũng nghĩ là phải đến một cái lúc nào đấy, một cái sự chiêm nghiệm nào đấy mình mới có thể nói chuyện với nó một cách kiểu bình thường. Bình thường, không nhẹ nhàng, không phải là chụp lên nó một số các cái ý nghĩa. Em sợ lắm.
Nhưng mà bây giờ mình sẽ nói một chút, chị suy nghĩ một chút lúc mà Lu nói về chuyện mất, về chuyện quên. Với chị thì chị luôn nghĩ là cái cuộc đời này là rất là nhiều các cái ngăn tủ khác nhau. Về bản chất là với chị sẽ không nói là chị không quên, nhưng chị nói là thực ra là mình không mất một thứ gì. Mình luôn cất một ai đấy, một kỷ niệm nào đấy vào một cái ngăn tủ. Và ngăn tủ ở đây chúng ta đang nói đến những ngăn tủ thuốc ở Lương Văn Can, kiểu nó rất là nhiều các cái ngăn tủ khác nhau. Hồi xưa thì mình là một cô gái độc thân và đi rất là nhiều các cái đôi giày khác nhau, thì mình có mua một cái tủ thuốc về và mình cứ nhét giày vào những cái đôi đấy, và mình đến một lúc mình không biết là, tại vì nó không trong nên là mình không biết là đôi nào, mỗi lần mình về mình lại xếp nó vào một cái chỗ đó và mình không biết là cái đôi nào, và đến lúc mình cứ nghĩ là bây giờ mình phải chụp một cái ảnh đôi giày mình dán ở ngoài để mình nhìn để mình biết là mình muốn lấy đôi gì, thì mình không phải tháo dỡ tất cả những cái ngăn đấy ra. Nói nó là cái vui, nhưng mà mình có cảm giác nó chính là một cái kiểu hoán dụ cho cái cuộc sống này, là nó cũng như tất cả những con người hay những cái kỷ niệm mà mình cất lại ấy. Thì mình nghĩ là nếu mà mình còn chủ động lôi cái ngăn tủ đấy ra thì mình vẫn có thể ngắm nghía cái người đấy. Thì nó cũng, lúc mà Lu nói về chuyện là thực ra mình không quên ấy, mình gặp một cái chuyện gì đấy, kể cả người đấy mất đi rồi, mình vẫn gặp lại họ trong một cái tầng nào đấy. Em có nghĩ thế không? Chị có những cái người bạn cũng ra đi, và thực ra những cái mình hay đau đớn nhất là bởi những cái sự ra đi nó bất thình lình. Còn nếu mà họ cho mình nhiều thời gian để mình tiêu hóa cái thông tin, thì nó sẽ nhẹ hơn với mình. Đấy, thì cái cảm giác của em, chị nghĩ là một cái trong những cái mà chúng ta nên nhìn thẳng vào là tuổi trẻ qua đi có rất là nhiều cái sự mất mát về việc bạn bè mình chết ấy. Lúc đấy cái chết nó trôi qua em, cái thông tin về cái chết nó trôi qua em như thế nào? Lúc đầu những cái chết đầu tiên ấy, kiểu những bạn bè đầu tiên của em, mà khi mà các bạn ấy mất đi lúc em vẫn còn độ 20-22 tuổi là bắt đầu có những đứa nó mất, cũng bất thình lình chứ cũng không đứa nào kiểu. Tất nhiên có một số đứa thì nó cũng mất một khoảng thời gian vì bệnh tật, nhưng mà sẽ có nhiều đứa kiểu mất bất thình lình luôn. Nhưng mà em rất hiểu cái chuyện này. Lúc đấy em chưa hiểu lắm, em cảm thấy nó khá là nặng nề về chuyện đấy. Tất nhiên như mọi người bình thường thôi, mình sẽ kiểu mình buồn, mình cũng khóc lóc, xong mình cũng kiểu tự hỏi tại sao thế này nọ. Nhưng mà kiểu khi mà em sau 25 tuổi bắt đầu cũng sẽ có những cái chết như vậy. Sẽ có những người kiểu tự tử chết, có những người vì cái này cái kia chết, nhưng mà mình kể cả họ tự tử hay không nhé, thì em cũng hiểu trong cái chuyện đấy. Trước em không tha thứ chúng nó đâu, vì tại sao chúng mày tự tử bỏ tao đấy, bỏ đều. Sau đấy kiểu mình hiểu cái chuyện đấy. Tại vì em thấy thật sự em thấy cái bản chất của nó, vì sao em nói cái cuộc sống này nó nhảm nhí, tại vì thực ra nó rất là mỏng manh ấy. Em chị ngồi đây bây giờ ok nhá, nó ra lại mồm tím ra kia bị ô tô đâm chết là cái chuyện kiểu hoàn toàn có khả năng xảy ra, đúng không? Mình không bao giờ mình nghĩ một cái gì đấy nó, mình không take it for granted bất kỳ cái gì được. Đó là lý do mà em nghĩ là mình chỉ nên vui vẻ với cả những cái mình đang có thôi, và mình không nên suy nghĩ gì. Em không giờ suy nghĩ cái đấy quá xa vời đâu. Mọi người hay hỏi kiểu mày nghĩ mày 5 năm nữa như thế nào? Em chịu, bảo hôm qua tao làm gì tao không nhớ, ngày mai tao làm gì chưa chắc tao biết. Ngày mai làm gì thì tao biết, nhưng mà tuần sau làm gì thì tao không biết. Tại vì thật sự những cái chuyện nó quá mỏng manh ấy. Nhất là sau những cái chuyện kiểu dịch bệnh hay chiến tranh mình vừa trải qua mấy năm nay ấy, tất cả mọi thứ nó hoàn toàn không phải là một cái gì đấy mà mình có thể kiểu nghĩ đó là cái tồn tại mãi mãi được. Nó sẽ là những thứ mà kiểu mình chỉ nên kiểu ông nên vui và thành thật và vui vẻ hết cái lúc ông đang ở đây đi, chứ còn mấy lúc nữa thì không biết thế nào đâu. Nó tất nhiên là đó lý do khiến em cảm thấy không phải điều khiến em cảm thấy mọi thứ nó nặng nề đâu. Cái chuyện nhận thức cuộc sống nó mong manh ấy không khiến mình cảm thấy nặng nề, mà nó khiến mình cảm thấy nhẹ nhàng hơn đi rất nhiều. Không khiến mình cảm thấy hời hợt đi, mà càng cảm thấy kiểu em sẽ chỉ quan tâm đến một số thứ nhất định, một số người nhất định. Em rất sợ khi kiểu mọi người kiểu cứ trải mình ra kiểu đúng rồi, rộng. Tôi quen người này người kia, tôi thích làm cái này cái kia rất nhiều, tôi có mức độ phủ sóng rất lớn, không biết như thế nào. Nhưng mà đối với em chỉ kiểu tập trung vào đây, một số người nhất định đây, một số việc nhất định mình cố mà làm thôi. Hàng ngày em không gặp quá nhiều người, em cũng không làm quá nhiều việc. Em cũng cảm thấy rất là kiểu phục những người mà có khả năng kiểu
duy trì rất nhiều mối quan hệ hay là làm được rất nhiều việc ra tầm ra món. Tại vì em sẽ chỉ chăm sóc hay là quan tâm được một số người rất ít, mà một số việc rất ít thôi. Chứ còn em thấy em 30 mấy tuổi rồi thì em thấy mình không có năng lượng trong cái chuyện đấy. Kiểu vậy. Những người hướng nội thì họ sẽ hơi vất vả hơn trong cái việc là chia sẻ năng lượng. Nhưng mà kể cả những người hướng ngoại ấy, chia sẻ xong năng lượng của mình thì cũng phải hồi lại, cũng phải quay về. Thì chị cũng là một người mà đấy, em có một cái câu viết là sợ nhất là trở thành một sáng thức dậy trở thành người mình ghét đi, kiểu chị cũng có những cái khoảnh khắc thế. Mình không thích cái sự là cứ lao ra cuộc sống rồi cái gì cũng làm, cái gì trông cũng hờn. Nhưng mà thỉnh thoảng mình sẽ trở thành một cái người mình ghét. Mình sẽ trở thành một cái người mà chị ra Hà Nội chẳng hạn, chị sẽ luôn cả một cái cuộc hẹn này, sau đấy đến một cuộc hẹn khác, cứ liên tục như thế. Nhưng mà chị nghĩ là mình luôn phải cần một cái khoảng lặng, mình quay về mình nghĩ. Chị hay dùng cái thời gian để nghĩ. Phải nghĩ thì nó mới kiểu nó mới ra mọi chuyện ấy. Còn không nghĩ nó cứ mọi thứ nó cứ là một cái autopilot ở trong đầu mình cứ lái đi thôi. Nhưng mà chị quay về chuyện cái chết một chút là thế thì bao nhiêu lâu sau thì mình sẽ chấp nhận cái chết một cách nhẹ nhõm bình thường. Khi mà có nhiều người ra đi xung quanh mình thì điều đấy nó có làm cho mình quen với cái sự ra đi đấy không? Em nghĩ là em có quen với chuyện đấy. Tại vì mình có phải mình mã hóa được nó là... Tại vì bản thân em cũng nghĩ đến chuyện đấy. Chuyện là sẽ... Bản thân em cũng nghĩ đến chuyện đấy. Thậm chí nó đã tiến rất gần đến chuyện đấy rồi. Và cái điều gì khiến em dừng lại? Hay là khiến em vẫn đang ngồi đây nói chuyện Never Shift? Thứ là có 2 lần. Một lần thì em nghĩ đến mẹ em thì em thôi đó. Thực ra em nghĩ hồi đấy em nghĩ là nếu mà kiểu gia đình mình mà không còn thì kiểu mình sẽ không có cái gì kiểu giữ mình ở lại đây ấy. Đúng đó. Lúc đấy em nghĩ thế. Mặc dù thực sự để mà nói thì em đối xử với gia đình em nhiều lúc nó cũng không ra gì lắm. Nhiều lúc em đối xử với bố mẹ em cũng hơi tệ. Đứa con nào chả thế ở những ngày tháng như vậy. Em biết mọi người thì cũng buồn. Không biết bố mẹ em về sau có xem cái tập này không thì sẽ cảm thấy như thế nào. Nhưng mà thực sự là em cũng chưa thú nhận bao giờ đâu. Nhưng mà nhiều lúc em đối xử với các cụ về không được tốt cho lắm. Nhưng mà những cái lúc kiểu như là nhạy cảm như thế thì em hay nghĩ đến... Không, em hay nghĩ lần đấy em nghĩ đến bố mẹ em. Đó. Còn một lần khác thì nó cũng khá là buồn cười. Thực ra thì em cũng... Thực ra cái lần thứ hai ấy thì nó cũng khá là kiểu thay đổi suy nghĩ của em nhiều phết đấy. Lần đấy em cũng chỉ đang ngồi trong quán của em thôi. Xong tiền em nghĩ là ok bây giờ mình sẽ đi từ từ. Không em nói nghiêm túc ấy. Em đang kiểu nó ngồi trong quán của mình. Nhưng mà tức là không cần phải là down. Không. Mà chỉ là... Không, thực ra em đúng nào em cũng kiểu bị depressed nhưng mà nó không có dấu hiệu gì cả. Nó sẽ không phải kiểu sổ não hay là cái gì hết. Em nghĩ thế. Thì lúc đấy mình đang ngồi rất bình thường ở trong quán cũ của em ngày xưa. Xong rồi em kiểu ok mình giờ mình sẽ đi nhảy cầu thôi. Một cách rất là bình thường và nghiêm túc. Thì em mới ra dắt xe để đi nhảy cầu. Thì lúc mà em đi em đang kiểu ngồi lên xe để chuẩn bị đi ấy, thì con bé nhân viên của em hồi đấy nó trong quầy bar nó gọi với ra, nó bảo anh Nam đi đâu đấy, anh mua em mấy hộp sữa nhé. Thật sự ấy, lúc em cũng bật cười như chị lúc đấy luôn ấy. Đấy, đi đâu nhớ mua tôi mấy hộp sữa em mang về. Mình cũng bật cười luôn. Tại vì lúc đấy thực sự lúc ấy một khoảnh khắc kiểu em ok cuộc sống này nó không biết giải thích nào, nó là như thế đúng không? Có thể những gì trong đầu ông nghĩ nó rất là thế này thế nọ, nhưng mà nó cũng chỉ là một câu chuyện bình thường đấy. Kiểu lúc đấy em có thể đi mua sữa hoặc em có thể đi chết. Hoặc là có sữa hoặc là không có sữa thế thôi. Đúng thế không? thôi. Và cuối cùng thì có sữa, em đi mua sữa cho nó và em về xong mọi thứ nó lại bình thường. Nhưng mà không biết chị có cảm thấy cái em đang nói không? Nhưng mà có đấy, và hôm nay kỳ lạ là chúng ta không dự định là chúng ta nói về điều gì. Đúng. Nhưng mà thực ra cái điều mà chúng ta đang nói đó là một cái thứ mà ai cũng nghĩ đến nhưng không ai nói. Bởi vì chúng ta luôn sợ rằng là nói ra thì đấy, các cụ sẽ nói là cổ súy, vẽ đường cho hươu chạy. Nhưng chị tin là người trẻ, mà chả phải người trẻ, là con người,
sẽ không ít nhất một lần có cái cảm giác là kiểu sống rất là mệt. Hoặc là cũng không hẳn là mệt mà là không để làm gì. Đúng, em và cũng nghĩ thế. Có một cái cách mà mình có thể dừng cái lực mà nó cứ kéo sình sạch mình đi như vậy bằng cách là mình, nhưng mà nó là một cái, nó hơi là, chị hiểu là mỗi con người khác nhau. Với người này nó chỉ là một cái khoảnh khắc rất là ngắn trong tích tắc, nó chạy xoẹt qua đầu và nó sẽ có thể không quay trở lại trong nhiều năm. Nhưng có những người tùy vào hoàn cảnh, thậm chí là tùy vào cái độ cân bằng với hormone ở trong đầu mình thì sẽ nghĩ đến nhiều hay là ít hơn. Thế nhưng theo em thì câu chuyện mua sữa, cái mấy hộp sữa là một cái cách mình níu nó lại. Nhưng kể cả giống như là cái nỗi đau về mất mát ấy, mình có luyện tập để khi mà những cái suy nghĩ này nó đến thì nó đi qua như thế nào? Mình nghĩ đến chuyện là mình có thể kết liễu cuộc đời, nhưng mình cũng làm thế nào để nghĩ đến chuyện là mình không làm điều đấy? Lâu nay em cũng không nghĩ đến chuyện đấy nữa. Tầm 7-8 năm nay em không nghĩ đến chuyện đấy nữa. Chắc là tại vì bây giờ em, thực sự bây giờ em nghĩ nhá, cái chuyện mình sống ấy, chuyện em sống đi, không nói mọi người nói chung nữa, cá nhân em ấy, cái bản thân cuộc sống của em không thể nó có ý nghĩa gì cả, ngoài chuyện là em khiến cho những người mà em kiểu yêu quý cảm thấy hạnh phúc và có một cuộc sống nó đầy đủ thật. Nhưng mà chị thấy kể cả lý do đấy cũng là một lý do đủ to rồi mà. Nó rất lớn đối với em ấy. Thực sự nó là lý do duy nhất đối với em ấy. Kiểu như em nói lúc nãy, kiểu focus vào một số người rất ít, khiến họ cảm thấy hạnh phúc, kỷ niệm đẹp, cuộc sống vui vẻ, tiền nong đầy đủ, mọi thứ nó thoải mái, kể cả bố mẹ mình hay là người thân mình, thì đấy là lý do mà khiến em cảm thấy em vẫn muốn kiểu làm cái việc đấy. Thì đấy là ý nghĩa lớn nhất đối với em. Nó thực sự nó khiến em cảm thấy vui lắm. Kiểu bạn bè em ấy, em là người nói như thế nào nhỉ? Em ghét tất cả các loại ngày lễ, Tết này, các thứ. Xin lỗi nhưng mà tại vì em nghĩ là yêu thương nhau thì mình cứ không kiểu không cần lễ lạt gì cả, không phải thể hiện gì kiểu ngày phụ nữ hay ngày tình yêu ấy. Em mà tặng quà cho cả bạn bè em thì em thấy cái gì hay là em sẽ kiểu tặng như nào đấy, chứ không cần lễ rồi các thứ. Người ta hay phải chờ đợi một cái dịp nào đấy để mà thể hiện một cái gì đấy thì em thấy nó hơi buồn cười. Tại vì như em nói là nó liên quan đến câu chuyện là cuộc sống này tôi sẽ không biết ngày mai như thế nào, tôi không thể chờ một dịp nào đấy để mà thể hiện cái tình cảm cả. Nó vẫn ở đấy thôi, nếu nó có ở đấy thì nó sẽ ở đấy hàng ngày, nếu nó không có thì sẽ không phải tự nhiên đến ngày tình yêu thì tôi cảm thấy mọi thứ nó đáng yêu quá, ngày phụ nữ thì tôi cảm thấy yêu vợ tôi quá hay gì cả, hay là ngày của mẹ thì tôi cảm thấy yêu mẹ tôi, rất buồn cười. Nó không cần phải thể hiện vào những cái chuyện đấy. Em nghĩ là kiểu mình cứ không biết đâu, mỗi người nên tìm một cái gì đấy để mà yêu thương thôi, em nghĩ thế. Chị thấy lúc em nói về niềm vui trông em rất là vui. Không, thực ra em là người rất là kiểu em không biết nói như nào, nhưng mà thành ra chị hỏi thật nhá, nỗi buồn có vẻ được tiếp thị dễ hơn niềm vui không? Có phải là khi người ta buồn thì người ta hơi đặc biệt hơn là người ta vui không? Em không rõ chuyện đấy, tại vì đối với em thì mọi thứ cảm xúc nó đều như nhau ấy. Tức là vui hay buồn hay là giận dữ hay là gì đấy thì nó cũng là cái tự nhiên ấy. Đối với em những thứ có giá trị nhất là những thứ tự nhiên thôi. Mình để mọi thứ nó không phải vì mục đích gì cả. Không ai phải tỏ ra hài hước, không ai phải tỏ ra thông minh, không ai phải tỏ ra sâu sắc, không ai phải tỏ ra mình giàu có hay là tỏ ra bình yên hay là tỏ ra buồn, tỏ ra vui. Cái đấy em thấy rất là đáng sợ. Em chỉ thích những cái kiểu ok, ông cảm thấy như thế nào thì ông cứ như thế thôi, chứ còn mình thật về cái lúc đấy. Tại vì chị nói chữ tiếp thị, tức là tiếp thị phải có mục đích đúng không? Thế thành ra chị hỏi tiếp. Ví dụ mình sẽ thấy trong cái post thơ của em, cái bài nào nó hơi buồn nhá, mình sẽ thấy cái sự đồng cảm của nó, mọi người tag nhau, mọi người like share nhiều hơn chị, đúng không? Rõ ràng là kể cả mình không muốn tránh cái tiếp thị, nhưng mà thực ra là khi nó ở cái hình thái sách hay là nó lên Instagram là nó có khán giả, và khi có khán giả là nó sẽ có một cái, chị nghĩ là nó không nằm ở trong cái quyền sinh sát của cái người tạo ra tác phẩm, nhưng rõ ràng nó tạo ra những cái cơn sóng, và cái cơn sóng nó phải đập vào bờ, nó sẽ đập đến một ai đấy, và có rõ ràng là cái gì mà nó hơi tiên tiếc, hơi buồn, người ta thích nó hơn mà, không phải à?
Thực ra lúc mà em vui thì em chả làm cái gì cả. Đúng, nhưng mà đúng cái không? đấy là không có thơ vui đúng không? Đúng. Em cũng không có thơ vui không? Tại vì vui thì tôi không làm gì hết. Vui tôi chỉ tôi đang vui. mải vui rồi. Tôi chỉ vui thôi. Đó. Thành ra xong rồi còn buồn thì lại phải viết ra. Buồn thì viết ra, nhưng những cái buồn nhất em không viết ra được. Tức là vui tôi không làm gì hết. Buồn thì tức là nó có một cái khoảng an toàn, theo kiểu là khoảng có thể thể hiện được, có thể diễn giải được. Nhưng mà những cái gì mà em nghĩ là những cái gì mà em buồn nhất, tiếc nhất, mà cảm thấy nó mất mát nhất, thì em nghĩ những cái đấy em chỉ có thể giữ cho bản thân em thôi, chứ em cũng không viết ra được. Và thực ra thì cũng không muốn viết ra. Tại vì thực ra đó là những chuyện cực kỳ là cá nhân, rất là cá nhân. Em không có nhu cầu kiểu giải bày những chuyện cá nhân của tôi cho cộng đồng mạng. Em không thích chữ tiếp thị, nhưng mà không giải bày chuyện cá nhân, tức là đã giữ một cái khoảng an toàn, là tức là em biết rất rõ cái cảm giác là mọi người nhìn vào. Thì nó giống như một cái ngăn kéo tủ giày của chị hay là cái phòng của em thôi. Thì có những cái nó quá là cá nhân thì mình sẽ không muốn kiểu giải bày ra thôi. Em nghĩ thế. Nhưng ngược lại em biết một cái khoảng là nếu mà người khác nhòm ngó vào sẽ có những cái tủ mà nó không có cánh chẳng hạn. Tức là mọi người vẫn nhìn được vào, nó vẫn là của mình, đúng không? Mọi người nhìn được những cái em cho người nhìn, mọi người nhìn thôi, đúng không? Vì bằng cách nào đấy nó cũng hơi là một cái sự tiếp thị mà. Mặc dù mình nghe chị nghĩ là mình đã làm cho chữ tiếp thị nó bị oan. Thử đã post lên Instagram thì nó cũng tiếp thị được còn gì nữa, đúng không? Nhất là có mấy chục ngàn người đọc được, xong rồi cả chục ngàn người like với share thì nhưng mà nó kiểu vô hại đối với mình ấy. Kể cả người ta có nói, người ta nhiều khi em đọc comment của mọi người về thơ của em ấy, người ta diễn giải buồn cười lắm, nhưng mình không kiểu tôi có biết ý như thế đâu mà tại sao phải giải thích như vậy. Không, mình thấy bình thường ấy, kiểu vì nó harmless, nó bình thường đối với mình cảm thấy vui vui thôi. Nó làm cho chị nghĩ về chuyện là đúng là khi mà làm ra, viết ra được ấy, thì nó lại phải ở trong một cái tần số riêng của nó. Như em nói là vui quá thì đang mải vui chưa viết được, buồn quá thì không muốn dơ cái nỗi buồn của mình ra. Nên rõ ràng là có một cái khoảng ở giữa an toàn, là em có một cái mood viết không? Chị biết là ok, mình viết cũng là chuyện luyện tập, cũng là, nhưng mà nó có một cái mood mà tự dưng mình, vì chị có cái đấy, mình nhìn một cái gì đấy là mình biết cái cơn viết của mình nó đến. Mặc dù tất cả những người viết chuyên nghiệp đều nói là ôi phải chuyên nghiệp, phải tập luyện như đánh tennis, nhưng mà em không tập luyện gì cả. Em không biết chị như nào, em không tập luyện gì hết. Em cũng là kiểu mình cảm thấy chuyện đấy, em hiểu ý của chị nói, mình cảm thấy ok, trên rồi tôi sắp viết được cái gì đấy rồi. Không thật, kiểu như cái không khí xung quanh mình tiên nó kiểu không, tự nhiên mình biết thôi. Những cái chuyện đấy mình không giải thích được, nhưng mà em hiểu ý chị nói thì em như thế thôi. Chứ nó không phải chuyện luyện tập đâu, em không biết hàng ngày. Tại vì sẽ có những giai đoạn kiểu tầm 2016 2015 2016 tức là ngay sau khi em ra cái quyển thứ nhất ấy, thì em chả biết được cái gì cả, mà em không cố được ấy. Em không cố, vì những cái mà em cố viết ra nó sẽ rất là kinh khủng. Mình thử đúng một lần rồi tôi bỏ, em kệ. Tức là khoảng hơn một năm em không viết gì hết. Sau đến 2017 tự nhiên viết được rất nhiều. Những cái chuyện đấy em không kiểu cố gắng ấy. Em biết là em cũng chả phải chuyên nghiệp gì, nhưng em cũng không muốn thành người viết chuyên nghiệp hay gì cả, đúng không? Bản thân mình đâu có kiểu tôi sẽ phải đạt được một khối lượng tác phẩm chừng này như này kia. Không, mình không. Em viết vì em muốn viết thôi, chứ còn chả phải để ra sách. Nhiều người hay nghĩ là mình kiểu viết để ra sách, nhưng mà không, kiểu thực ra viết để mà ra sách bán chạy thì nó sẽ rất dễ, em nghĩ thế. Thế à? Như thế nào? Tức là em như này, xong như thế nào nữa thì là ra sách bán chạy? Không, ý em mà viết những cái gì để mà bán được sách ấy, thì em nghĩ tất cả. Tức là mình sẽ dùng lý trí của mình gì? Đây ví dụ thế, đúng không? Nhưng mà không giờ mình biết là em biết là chuyện này có thể làm được. Nếu mà em thực sự em muốn, em có thể làm được, kiểu ra sách xong rồi bán chạy, viết về cái gì, động vào chỗ nào, tầm nào, mình biết hết chuyện đấy. Nhưng mình không muốn làm chuyện đấy, em chỉ biết khi mà em viết thôi, chứ không. Cái chuyện ra sách chỉ là một cái hệ quả của cái chuyện này thôi, chứ không phải là cái mục đích. Nhiều người hay nghĩ kiểu mình viết để mà tạo thành một khối lượng sách cho nó oai, nhưng mà thực sự tôi đã quá tuổi thì oai những cái chuyện như vậy rồi, đúng không? Chưa quá tuổi đâu rồi ơi, các cụ hồi xưa viết không biết được, tại vì chả biết. Nhưng mà em chỉ em kệ tất cả mọi thứ kiểu. Chị biết cái cảm giác đấy. Chị cũng ra sách cho bản thân mình rất là nhiều. Và khi mình viết sách cho mình trước ấy, thì mình luôn có nhu cầu giấu nó đi. Tức là mình hơi nó cũng giống như em nói là ví dụ nhà xuất bản bảo là in tiếp đi, thì mình sẽ luôn có cảm giác là thôi
lười và không đủ động lực, bởi vì là cái thứ nó kéo mình và giúp mình thì đã xong rồi, nó xong nhiệm vụ của nó rồi. Và mình cũng hay nghĩ trong đầu là cái cuốn tiếp theo thì mình dùng trí khôn của mình. Tại vì chị nghĩ là trong cái cuộc đời này rất là khó là rạch ròi ra là, và em làm được cái điều đấy chị thấy rất là có hâm mộ ấy. Bởi vì là mình sẽ luôn đặt như chị, không dùng chữ mình nữa vì nó chụp mũ tất cả mọi người. Sẽ có cái tuýp người là nghệ hẳn, không nghĩ gì lắm, làm theo cái bản năng và cảm xúc của mình. Thế nhưng có những người mà không nghệ đủ như chị ấy thì sẽ hay bị là mình sẽ dùng trí khôn của mình để mình kiểu lên cấu trúc, nhào nặn. Và như em nói ấy, ăn khách, tôi làm ra, tôi đã cho đầu tôi vào đây thì tôi phải có một cái KPI. Nhưng mà một phần của mình thì là ôi giá như mình có được thả trôi đi, mình làm thứ mình thích thôi, không cần phải đong đếm bằng cái gì nhiều. Thì chị không biết nó có phải kiểu người phân ra không, hay là nó đòi hỏi một cái gì đấy mà người ta có thể tập luyện mà thành. Nghe chữ tập luyện đã thấy khổ đúng không? Chị có vẻ ám ảnh với chuyện tập luyện nhỉ? Em nghĩ có thể môi trường hay hoàn cảnh của chị sẽ có những cái KPI nhất định dành cho chị. Nhưng mà đối với riêng em thì chuyện viết không có KPI gì cả. Mình đang nói chuyện viết đúng không? Đối với em thì chuyện viết là hoàn toàn là một chuyện ok. Ông viết một năm rất nhiều, ok, ông 10 năm không biết gì cũng không vấn đề gì cả. Nhưng có thể ở vị trí của chị sẽ phải tạo nội dung, hay là tôi sẽ phải nhất định một năm tôi phải làm những cái này cái kia. Em nghĩ nó hoàn cảnh của mỗi người thôi, nó sẽ định hình cái quy tắc làm việc hay là cái phong cách làm việc của từng người một. Thế chị lại hỏi ngược lại. Em rõ ràng là có một cái mối quan tâm đến gia đình và có cái trách nhiệm lóe lên ở trong những cái sự quan tâm này, đúng không? Em nhắc đến chuyện là có thể đấy là một cái bản năng mà ai cũng có. Đúng ai cũng có. Nhưng mà có thể với việc viết em có thể nói câu là em thả trôi. Nhưng chị biết là bởi vì em làm những việc khác để em giữ cho em một cái đấy. Chị đang muốn hiểu về cái sự tự do để thả trôi. Có thể đây là công việc của chị, cho nên chị không thả trôi hoàn toàn, chị luôn phải tính KPI. Còn có thể việc viết em thả trôi được là bởi vì em có những việc khác có KPI. Chính xác rồi. Tại vì nếu mà chỉ viết thôi thì làm sao mà sống được, đúng không? Hồi sinh viên nhá, là em học biên dịch. Em học biên dịch ở trường quốc gia. Tại vì hồi đấy em thích, em chỉ suy nghĩ đơn giản là dịch sách thì tôi sẽ không phải tiếp xúc quá nhiều người ấy, mà tôi sẽ có nhiều thời gian. Em ghét loài người à? Làm của mình. Hồi đấy thì nghĩ thế, mà sau đấy thì em bỏ học mà. Xin lỗi mọi người nhé, đừng bỏ học theo mình nhé. Tại vì ở đây có 2 người bỏ học đấy. Tại vì đấy, vì sao em nghĩ là kiểu em vẫn thích cái nghề đấy nhưng em không theo nó mãi được. Thì em nghỉ, xong rồi bạn bè cứ rủ làm quán xá này kia thì em làm thôi. Tại vì nó cũng không bị bó buộc về thời gian, nó cũng là cái mình lúc đầu thì em cũng không cảm thấy gì cả. Tại vì em chưa giờ em nghĩ em làm về dịch vụ cả, chưa giờ mình nghĩ mình phải kiểu tiếp khách hay này kia các thứ. Mà sau đấy thì em nhận ra là kiểu ok, một ngày có vài trăm khách vào quán thì mình cũng đâu cần phải nói chuyện với tất cả mọi người đâu. Mình chỉ cần kiểu nói chuyện với một số người mình cảm thấy vui là được. Mà thực sự chuyện đấy cũng làm em cảm thấy vui. Em cũng cảm thấy ok với chuyện đấy. Nó giống như một cái gì đấy nó đảm bảo cho mình nhiều thứ trong cuộc sống nó bình thường. Còn nếu mà em kiểu không có nghề ngỗng gì mà chỉ kiểu biết lách thôi thì em nghĩ em sẽ không còn ở đây nữa đấy lúc này. Nhưng chuyện đấy là chuyện quan trọng và chuyện đấy nó hơi phân định ra. Mình phải rất thực tế với chuyện đấy nhá, đúng không? Nó chuyện rất thực tế. Không, nhưng chị nghĩ nó là thậm chí sâu hơn, nghe nó đao to búa lớn, nhưng nó là hành trình trưởng thành ấy. Tại vì hầu hết là lúc còn mình trẻ hơn thì mình không, hồi xưa nhá, có những cái người làm sáng tạo đi trước rất hay nói với chị một câu là phải tìm ra những chỗ trốn. Tức là tại vì sáng tạo trông đến nó cứ chạy một cái mạch như này, mình bị kéo theo, nhưng mà giữa chừng mình hơi mệt thì mình có một cái chỗ trốn vào. Thì hồi xưa mình nghe cái đấy nó mỹ miều, mình tưởng cái trốn ở đây là kiểu mình được lại ngồi yên tĩnh ở một chỗ nào đấy ấy. Nhưng bây giờ mình hiểu cái chỗ trốn đấy thực ra là một việc làm nghiêm túc nào đấy, một cái việc mà nó kéo mình ra khỏi cái cảm xúc. Đấy thì chắc là mỗi người sẽ có một cái chỗ trốn khác nhau. Nhưng mà chị nói lại cái câu chuyện trưởng thành, tại vì cái podcast này chị phát hiện ra rất là nhiều các bạn trẻ nghe. Và các bạn rất hay nói một câu là ôi cái podcast đấy đã đưa em qua giai đoạn đen tối. Nhưng mà đấy cũng là mục đích của chị. Vì thực ra tuổi trẻ của ai cũng có những cái đường hầm nó rất là tối.
và nhiều lúc mình không biết là cái bí quyết cho cái việc mà bước ra đường hầm đấy như thế nào. Thì có phải bước qua thôi thì phải đi, cứ đi đúng không? Phải đi. Và thậm chí là như này chắc là cũng phải thay đổi cái khái niệm về đường hầm. Không phải lúc nào nó cũng không phải như kiểu tự dưng bước ra đâu. Nhiều khi cũng phải có đèn để đi ở trong đấy mãi. Có thể nó có những một số người nó sẽ luôn là đường hầm ấy. Cái này mình cũng không thể áp đặt vào tất cả mọi người. Thế nhưng mà quay về cái câu chuyện là mình có một cái gì để neo giữ mình, có một cái đầu óc tỉnh bên cạnh một cái cảm xúc, thì chị nghĩ có thể đấy là một kiểu bí quyết. Và mình vừa có cái sự tự do trong việc cảm xúc như em nói là viết, nhưng mà em vẫn là một người cực kỳ may mắn. Em may mắn kinh khủng. Em nói chuyện đấy, em là một người cực kỳ may mắn. Em may mắn một cách khủng khiếp. Như nào em kể đi. Không, em chỉ cảm thấy thế thôi. Những người mà em gặp trong đời, những người mà vẫn còn đang ở đây với em, là bạn bè của em, yêu thương em, đấy là những người rất là khủng khiếp tuyệt vời. Thật sự đấy. Tại vì nói thật với chị là em ghét hầu hết tất cả mọi người em gặp. Ghét thì cũng hơi quá nhưng không thích. Okay. Hầu hết mọi người. Cả chị cũng đang ngồi đây đúng không? Chị thì em không thích đâu, chị còn không em nói nhá. Không, ý em là kiểu cái chuyện tiếp xúc con người. Chị hiểu mà. Vâng, kiểu thành ra là những người mà thực sự là kiểu gần gũi với em nó chỉ có một số người thôi. Những người đến vào những cái thời điểm cực kỳ là kiểu nhạy cảm. Nó kiểu hồi em mới bỏ học ấy, kiểu có cái gì đâu, kiểu đầu tiên mọi người kiểu cùng làm cái này cái kia đi, cái này anh có cái này kia cùng làm nhé các thứ. Tất cả những cái đấy nó kiểu có thể lúc ấy mình nhận thức được hay không, nhưng mà nó đã khiến em đang ngồi đây bây giờ. Em có điều kiện để mà làm cái em muốn làm. Nhưng mà lúc đấy không có những con người đấy thì kiểu bây giờ chắc em vẫn đang có bơ có bất, thế là cuộc đời nó sẽ hẳn sang một ngả khác rồi ấy. Suốt khoảng thời gian đấy, khoảng 10 năm đổ lại đây, kiểu tất cả chuyện đã trải qua, tất cả những người mình đã gặp rồi, đã quen rồi, thậm chí kể cả những người đã không còn quen nữa, tất cả chuyện đấy em nghĩ nó đều định hình con người mình bây giờ ấy. Đó. Đấy, thì em bảo là ý nghĩa cuộc sống của tôi sẽ chỉ có kiểu quan tâm đến những người đấy thôi, chứ tôi cũng không thời gian để quan tâm đến tất cả mọi người. Kiểu vậy. Thế đối nghịch một chút xíu, chị nghĩ là cái đấy là cái chính xác nhất và cái khiến cho người ta nói chung là cái thứ cần thiết nhất, những cái gì xung quanh mình nhất. Chứ làm sao mà cũng như đôi mắt thôi, nhìn thì có thể nhìn được xa, nhưng mà làm sao mà nhìn rõ, nhìn xa mà vẫn rõ được, thì nhìn gần là rõ nhất. Nhưng có bao giờ em phải băn khoăn về một kiểu sứ mệnh nào đấy không? Rồi, một người ghét loài người như em thì chị sẽ nói tiếp, có thể sẽ không quan tâm loài người đến mức độ là em phải có một cái sứ mệnh cho họ. Nhưng mà chị tin là chúng ta đang sống ở trong một cái không gian mở. Mình viết thơ ở trên Instagram có người đọc, và mình biết là nó, như chị dùng cái từ là nó tạo ra những cái cơn sóng chứ, nó có sóng chứ. Kể cả ở một cái quán cà phê cũng là rất là hip, trendy ở Hà Nội, Blackbird, thì mình có thể ngày nào cũng ra đấy 2-3 lần được. Thì ngồi đấy mình biết là mọi người đang vui chứ, hay là mọi người đang và đặc biệt là với cà phê đúng không? Về bản chất là nó kích thích người ta, lúc đấy người ta sung hơn bình thường. Nên là thì mình không hỏi, hay là sáng thì mình không hỏi là ôi Nam uống gì mà đồ uống này nói gì về Nam, bởi vì là nếu mà chúng tôi đang có sự lựa chọn thì chúng tôi có thể đang ngồi Blackbird để trò chuyện, uống cái cốc cà phê. Em uống ave đá, một ngày em uống 6 cốc. Chị cũng có thể đến những lúc căng cũng 5 cốc. Chị uống nóng, phê nóng không pha thêm cái gì. Thì cái hạt là quan trọng nhất đấy. Thành ra thậm chí là chị biết thừa cái câu trả lời, mức độ chị skip luôn cái câu trả lời đi. Bởi vì là, nhưng mình may mắn đấy là cà phê không gian nó rất là gần với cái bản thể của mình. Nhưng mà cái sứ mệnh hay là cái tính chia sẻ ấy, nó có trong cái suy nghĩ của em, nó có từng bao giờ xoẹt qua đầu là một kiểu mục đích không? Sứ mệnh thì em không nghĩ gì cả. Cái thứ hai là những người hỏi em những cái ông biết, những cái ông làm nó có thông điệp gì không, tôi cũng không có thông điệp gì hết. Tôi không có thông điệp, tôi cũng không có sứ mệnh. Nhưng mà không có thông điệp mà là bởi vì là em ghét cái chữ thông điệp đấy đúng không? Nó chỉ là cái mà mình viết ra thôi mà. Ai hiểu thế nào tôi hiểu đúng không? Không, em hoàn toàn chuyện đấy, ai hiểu thế nào được, tôi không vấn đề gì cả. Chứ còn tôi không áp đặt, không phải con đường ở đây, ông phải hiểu đúng như này nhá, ông kiểu thế.
Mà ví dụ chị nói về quán cà phê của em chẳng hạn, sứ mệnh nghe nó hơi kinh, nhưng mà nói chung là em thấy Hà Nội mình ấy, hay là nói chung là cái xã hội nói chung ấy, hay là Hà Nội của mình, nói chung là em thấy mọi người nó cứ kiểu loạn lạc kiểu gì. Hà Nội đã đỡ nhất rồi, tại vì mình quen với kiểu của nó rồi, nhưng mà thực sự những cái chuyện kiểu bên ngoài, những người đối xử với nhau ấy, mọi người chửi bậy, xong rồi mọi người đánh nhau, xong mọi người chưa gì đã sừng cồ lên với nhau thì các thứ nó sẽ rất là mệt mỏi. Thành ra bọn em sẽ chỉ muốn tạo ra những cái quán mà kiểu mọi người bước vào thì họ có cà phê ngon uống này, có chỗ ok để ngồi làm việc, và họ cảm thấy không muốn đối xử tệ với nhau thôi. Kiểu vào đấy là lịch sự với nhau, nhẹ nhàng với nhau. Đấy, không gian đầm ấm cúng, giống như kiểu anh bạn làm cùng với em ấy, anh bảo là anh chỉ muốn tạo ra những cái ốc đảo giữa Hà Nội thôi, nó chỉ là những cái rất nhỏ. Đấy, và những người khách đến họ cảm thấy muốn lịch sự với nhau, và những bạn nhân viên làm ở đấy họ cũng muốn lịch sự với nhau và với khách và với mình, và nói chung là không cảm thấy có cái gì đấy nó phải vội vã, hay là nó phải bất lịch sự, vô văn hóa, hay là đối xử tàn tệ rồi tính toán rồi lợi dụng nhau cả. Nó hoàn toàn là những thứ kiểu tự nhiên mà nó vui vẻ, mà nó hơi hồn nhiên tí, kiểu vậy. Chứ còn sứ mệnh gì lớn hơn thì hơi khó. Ngày xưa bọn em hay nghĩ kiểu em hay nghĩ là mình phải thay đổi cái này cái kia. Đúng rồi, có lúc em nghĩ thế thật. Cái đây 10-12 năm em sẽ hay nghĩ kiểu mình phải thay đổi xã hội, là mình phải thay đổi nhận thức con người cái này nọ thôi. Em chịu đấy. Bây giờ em không quan tâm đến cái chuyện thay đổi xã hội nữa. Em nghĩ là kiểu bây giờ tôi sẽ mở các quán này ra, và tôi thay đổi những cái người trong quán đấy, họ đến họ cảm thấy vui, xong rồi họ sẽ lan cái đấy sang các chỗ khác, xong các chỗ khác nhìn vào thấy mình làm nó lịch sự thì họ cũng muốn làm. Ví dụ thế, nó cứ kiểu từng bước nhỏ thế. Thì có thể nó không nhanh, nhưng mà trong vòng vài chục năm hay vài thế hệ gì đấy chẳng hạn, thì mọi thứ nó sẽ khiến mọi thứ lịch sự nó nhẹ nhàng đi rất là nhiều. Đó chỉ là cái đơn giản thế thôi. Chứ còn bảo một phát phải làm thế nào để lãnh đạo một cái gì đấy, thì có một sứ mệnh gì đấy, thay đổi một cái gì đấy, thì em thật sự nghiêm túc, em không quan tâm đến chuyện đấy nữa, không nghĩ đến. Nghe nó lại cũng hơi quá, nhưng mà nó cũng thực ra nó là hành trình của sự trưởng thành. Tại vì chị thấy hồi xưa mình cũng là mình thích một cái gì đấy to tát, mơ hồ. Còn khi mình lớn lên thì bắt đầu mình thực ra mình vẫn tiến đến cái con đường đấy. Chị tin là ai rồi cũng muốn làm một cái gì đấy mà nó ngoài cả bản thân mình nữa. Còn ngoài đến đâu, rộng đến đâu thì cũng tùy năng lực. Nhưng mà mình sẽ quay về mà mình làm những cái kế hoạch để thực hiện nó, thay vì mình chỉ có cảm giác chung về nó mà chưa có cách thực hiện nó. Nhưng mà vào thơ thì cái tính lịch sự đấy nó cũng có trong thơ của em mà. Em biết là chị biết là nó không có thông điệp, nhưng mà các cái câu chữ của em nó, chị có cảm giác là em nói đùa là thở ra được thơ. Tức là nó tạo cho mình một cái sự nhẹ nhõm, thậm chí nó nhẹ đến mức độ mà nếu bài nào mà em hơi phải dùng chữ ấy, là chị cũng cảm nhận được. Có những cái lúc mà thì hôm nọ cũng ngồi đấy, hôm nay là cái cuốn này là Lu mang đến cho Thùy Minh. Thì mình cũng chỉ ngồi cày ở trên Instagram, thì mình cũng thấy là nó cũng một buổi tối thơ nó cứ trôi qua mình cứ đọc từ cái này sang cái kia. Có thể vì cái tính là không thông điệp của nó, cho nên mình thấy nó tinh tế, nó đẹp đẽ, nó lịch sự. Cái này chị nói với tư cách người đọc nhá. Chị xin lỗi, giả sử em không có ở đây thì chị vẫn nói những cái câu như thế. Nó chui vào người mình rất là dễ dàng. Có những thứ nó sẽ chui người vào người mình một cách kiểu như là gay gắt hơn. Thơ của em thì có thể là mình cái gu mà chị cũng thích cái đấy. Bước của mình rất là nhẹ nhàng. Và lúc ấy đang ở Hà Nội thì tự dưng 12 giờ mình có một cái nhu cầu là mình đọc xong tất cả cái gọi là 2 năm thơ đấy. Nhớ có bao nhiêu post từ những cái lúc cái post đầu tiên. Em cũng không post trên đấy hết đâu. Thì tất nhiên rồi, nên là câu đầu tiên thì mình đến hỏi là thơ nào thì post trong đấy. Nhưng mà mình cũng có một cái khái niệm về thơ của Lu, và mình có nhu cầu là mình đi ra ngoài bờ hồ, mình dạo một vòng để cho nó đấy, giống như mình rõ ràng mình được nhận rất là nhiều ấy. Và mình được rất là nhiều cái cảm xúc của con người này đã trôi qua mình. Đấy thì cái tính lịch sự, cái tính mà rõ ràng là câu chữ. Chị biết có những bài thơ không có dấu chấm, có những bài thơ có dấu chấm. Có những bài thơ em phải ngắt xuống cái chỗ này, cái từ đấy nó có thể đứng cạnh nhau, nhưng mà mình cho nó xuống một cái dòng mới. Thì tất cả những cái đấy nó cũng là một cái lịch sự một cách rất là tự nhiên. Thì cái đấy Lu biết mà đúng không?
có thể em không phải cố gắng để tạo ra, nhưng mà em biết cái giá trị đấy. Em không tách em khỏi em được, em không biết là những người khác sẽ đọc thơ mình cảm thấy thế nào, đúng không? Nhưng mà em nghĩ là em yêu cái thành phố này nó nhiều quá, thành ra mọi thứ nó sẽ chảy qua mình một cách rất tự nhiên. Thật sự em rất là yêu Hà Nội. Nhiều khi em tự hỏi là những người đến Hà Nội kiểu du lịch kiểu 3 ngày, 5 ngày, 1 tuần thì họ yêu được gì cái thành phố này thật sự, đúng không? Nếu mà mình mới đến Hà Nội khoảng độ 3 ngày đi, kinh không biết xem cái gì thật sự. Kiểu em thấy các bạn nước ngoài kiểu ngồi trên xích lô xong cứ đi bật vờ trên phố. Đây là Hà Nội kiểu khác. Đấy. Mình kiểu không, em đang nghĩ kiểu ví dụ mình là các bạn ấy, mình sẽ thấy thành phố này kiểu vừa bé vừa bẩn, xong rồi kiểu ồn ào rồi các thứ. Đâu lãng mạn mà nhiều không, cây. Đấy là nếu mà mình, em nghĩ là nếu mà mình, đấy là mình đang biết, mình biết rồi. Mình sống lâu với nó thôi thì mình sẽ cảm thấy thế. Nhưng mà ví dụ đi một cuộc kiểu tàu nhanh kiểu 3 ngày, 5 ngày em nghĩ khó mà có thể kiểu cảm tình với nó được ấy. Kiểu, thật sự đấy, em nghĩ một thành phố nó chỉ đẹp khi mà kiểu mình thực sự gắn bó với nó. Tất nhiên là không chỉ là nội tại thành phố đấy mà còn vì trong đấy có những người mà mình kiểu yêu nữa, đúng không? Thực sự cái thành phố này nó khiến mình cảm thấy mọi thứ nó như kiểu nó là một phần của mình ấy. Và lúc em viết thơ là lúc em thấy yêu Hà Nội nhất à? Hay là em đang phải showcase Hà Nội kiểu kiểu không tàu nhanh? Không, nó khó nói lắm, tùy bài, có bài em thế này thế kia, nhưng mà nói chung là đấy, lúc nào nó cũng sẽ là một cái gì đấy tự nhiên nó vụt vào đầu mình thôi. Đấy, nên chị cũng vào đây chị ghi nốt này, cái tính thành thị và sự gắn bó về nơi chốn ấy, cái ngang Hà Nội. Chị có nốt vào trong cái, vì đúng là cái đấy qua thơ của em nó rất là rõ và nó biết ngay là người kiểu người ở Hà Nội viết ấy. Nhưng em định showcase Hà Nội như thế nào trong mắt em, trong nếu mà qua thơ của em thì theo em, tự em, chị biết em không thể tách ra khỏi em, nhưng mà em, Hà Nội mang gì cho em và em mang gì cho Hà Nội? Thì em thì sinh ra ở đây, không được lên cũng ở đây, kiểu thì có thể là Hà Nội cho em mọi thứ, đúng không? Cho em một nơi để nghe nó hơi sến, nhưng mà một nơi để mình trở về thôi. Thì nhiều khi em kiểu đi sang các thành phố khác thì mình cũng cảm thấy cũng vui đấy, nhưng mà kiểu đi kiểu bạn gái cũng nói thế, rồi hai đứa đi với nhau xong kiểu đi được những ngày thứ 4, thứ 5 bắt đầu kiểu chỉ muốn về thôi. Không biết thế nào, nhưng mà thực sự nó là một cái khiến mình kiểu để mình chờ đợi, để mình trở về. Ngày xưa thì em từng muốn vào Sài Gòn sống rồi, mình chán Hà Nội rồi, kiểu vào đấy sống một vài tháng mình cũng cảm thấy có thể có những người sẽ rất thích cái vibe của Sài Gòn, nhưng mà không phải là em. Em cảm thấy mình không hợp với thành phố đấy được. Nó mọi thứ nó cứ trôi tuột đi qua em ấy. Lúc nào cũng phải làm một cái gì đấy, về bản chất là em không muốn làm gì cả. Em là một con người không muốn làm cái gì hết. Không phải lao động là vinh quang, mình không nên lao động, mình thích ngồi yên thôi. Vinh quang là của em là ngồi yên. Em ạ, chưa hết, chị nghĩ ngồi im uống cà phê nữa cơ. Có phải không? Cà phê thì cũng được, nhưng mà không có cà phê không sao hả? Chắc cũng không sao. Đối với riêng em chỉ cần nhu cầu kiểu ok, bây giờ tôi không muốn làm gì, tôi sẽ ngồi yên, chẳng làm gì cả, ảnh là cả ngày cũng được. Và quan trọng nhất là mình không cảm thấy tội lỗi với chuyện đấy, đúng không? Kiểu vào Sài Gòn mà không làm gì em sẽ cảm thấy rất tội lỗi. Đúng. Nhất định mình phải theo cái guồng đấy. Chị cũng nghĩ là mỗi thành phố giống như một cá tính, tức là cái thành phố đấy có một cái năng lượng kiểu của nó như một cái kiểu loại người. Đúng rồi. Sài Gòn rất là, và thực ra thì về bản chất là mình luôn cần cái sự cân bằng. Chị nghĩ là chị cũng là một người mà sinh ra Hải Phòng, xong rồi sống 7 năm ở Hà Nội, xong rồi quyết định là chuyển vào Sài Gòn. Và vì cảm thấy là cái nơi chốn nó thúc đẩy mình tốt hơn. Nhưng mà chị không dừng được cái việc là ở một cái thời điểm này của cuộc đời mình rất là muốn trốn vào Hà Nội. Mình hầu như tuần nào mình cũng ra Hà Nội. Mình lấy cớ quay rất là nhiều. Hồi xưa không hề có cái chuyện dự định là sẽ làm những cái tập Have a Sip ở Hà Nội. Bởi vì ở Sài Gòn thì tiện hơn nhiều chứ. Khi ra này là máy móc hay là các bạn ekip đều phải đi ra cùng cồng kềnh. Và khách mời Sài Gòn cũng nhiều chứ không phải là. Nhưng mà tự dưng là đúng là mình cần một cái gì đấy nó khác. Hôm qua thì có một bạn trẻ đi một cái uni tour, bạn bảo là chị sống ở Sài Gòn nhỉ, và chị kiểu hợp với Sài Gòn nhỉ, chẳng hạn thế. Thì chị có nghĩ về chuyện là thực ra là nó là sự tự do về dịch chuyển. Chị nghĩ là đến một lúc mình sẽ không sống hẳn đâu cả, mà là cái độ tự do về dịch chuyển trong đầu mình. Mình biết là, chị nghĩ là em đang
sống ở Hà Nội vì em biết là nếu cần thì em có thể đi một cái nơi nào khác nữa. Còn nếu mà em đang bị là tôi buộc phải ở Hà Nội, tôi đang phải chăm người ốm ở Hà Nội, tôi đang có một gia đình con tôi đi học ở Hà Nội, chị chỉ ví dụ thế. Lúc đấy chị nghĩ chưa chắc em đã yêu ở Hà Nội như thế. Cũng có thể. Còn em yêu vì là ôi tôi thích thì tôi lên Đà Lạt ngay mà. Trong thơ của em thành phố đi qua nó cũng nhiều mà. Em nghĩ thế. Giống như kiểu đúng chị nói cũng đúng thôi. Tại vì kiểu bình thường em cũng phải là người ra khỏi nhà nhiều ấy, nhưng mà mình không ra khỏi nhà vì mình không muốn ra thì nó rất nhẹ nhàng. Mà ví dụ giãn cách xã hội Covid mình không ra thì mình không được ra thì lúc ấy mình cảm thấy cực kỳ là kiểu kinh khủng ấy. Đúng rồi. Thì cái chuyện Hà Nội chị nói cũng thế thôi, nhưng mà thì nếu mà mình phải ở đây vì một cái nghĩa vụ nào đấy thì có thể nó sẽ khiến mình cảm thấy một cái gì đấy khác. Nhưng mà rốt cuộc thì em nghĩ nó vẫn là một cái gì đấy nó khá là đặc biệt với em, cái thành phố này. Dù có thế nào thì em cũng sẽ vẫn quay trở về với nó. Em nghĩ thế. Cái nơi trốn để trở về, và thực ra là cái nơi trốn thì mọi người cũng biết là nó nhiều hơn là một cái địa điểm cụ thể, địa chỉ cụ thể. Chị nghĩ nó vẫn là cái vibe, cái ví dụ như là em nhắc đến kiểu Blackbird, khi chị vào đấy chị cảm giác mình cứ ấm sức người lên ấy. Tức là mình cảm thấy ấm áp. Trời mùa hè mùa đông mình vào đấy cái tông cam chẳng hạn, đấy ý chị là cái vibe đấy nhiều khi là nếu mà Blackbird ở một chỗ khác thì chắc là chị cũng sẽ đến ấy, vì cái cảm giác ở đấy. Và bây giờ thì có rất là nhiều các bạn mà cái thành phố nó không phải chuyện Sài Gòn, Hà Nội ấy. Cái dịch chuyển nó kinh khủng hơn. Nó dịch chuyển về văn hóa, nó dịch chuyển về địa lý, nó dịch chuyển về các cái vibe khác nhau. Nên là thực ra là để neo giữ mình thì đúng là phải có một cái chỗ để về, có một chỗ để mình hình dung rất là rõ. Tại vì ví dụ ở Vietcetera có rất là nhiều người, các bạn đi học nước ngoài về, đi du học về, và các bạn luôn nói là đã nghĩ rằng là Mỹ là nơi tốt, hay đã nghĩ là châu Âu là một nơi tốt. Thì bây giờ luôn câu hỏi là thế về Việt Nam thì có tốt hơn không? Tại vì đến một lúc họ cũng không hạnh phúc với cái nơi mà họ đang ở hay làm việc. Đấy, thì chị cũng nó vẫn quay về cái câu chuyện là cái sự tự do và dịch chuyển thì nó là quan trọng hơn tất thảy, hơn là phải chôn ở một cái giá trị nào đấy. Ở đây nghe tiếng dao, thỉnh thoảng nghe tiếng dao Hà Nội đúng không? Cười gì? Em đang nghĩ xem nó là dao thật hay là dao điện tử thôi. Chị nghĩ là cả hai mà. Thơ thì em có thể viết trước rồi mới đưa lên Instagram được đúng không? Này có một cái câu mà em viết chị muốn hỏi. Từ ngày đầu tiên tôi viết. Em viết cái câu này đúng không? Đúng. Tôi chỉ viết về duy nhất một điều. Cái điều đấy là điều gì? Khó nói nhỉ. Thế lúc em viết câu này là em nghĩ đến điều gì? Không, em nghĩ là em không định nói ra. Không nói ra được ấy, kiểu khó mà diễn giải được ra được ấy. Tại vì thực ra nói một điều nhưng mà nó sẽ là một cái gì đấy nó khá là kiểu khó mà diễn tả được thành lời. Nhưng mà câu này em viết ấy, em chỉ ý là để kiểu ok, mọi người đọc tất cả cái của tôi thì họ sẽ nhận ra điều ấy là gì. Chứ còn bản thân em cũng em không biết tả nó ra như thế nào được. Nó nói chung nó có thể là em nghĩ là em viết về cái sự hiện hữu của em ở đây như thế. Kiểu em giống như một kiểu người quan sát và ghi lại tất cả cái chuyện đang xảy ra quanh cuộc đời của em. Nhưng mà nó cũng, em nghĩ một phần đến một mức độ nào đấy nó cũng sẽ kiểu giống cuộc đời của những người khác ấy. Kiểu mọi người sẽ cảm thấy cái gì đấy của họ trong những cái mà em nhìn thấy và ghi chép lại. Đúng. Em nghĩ thế. Nhưng chị nghĩ viết lách nói riêng và cái đặc tính nghệ thuật nói chung là thực ra lúc mình làm cho mình, nhưng mà mình vui hơn rất là nhiều khi mà người khác cũng tìm thấy họ ở trong mình ấy. Em cũng vui, em sẽ rất vui. Em cứ hơi kiểu khiêm tốn ấy, em không. Em cũng vui khi mọi người tất nhiên nhiều người gửi tin cho em. Kiểu em đọc anh xong em cũng cảm thấy được thế này, chia sẻ đấy, xong rồi thế này thế kia, xong rồi anh kiểu anh mặc dù anh không biết nhưng mà anh đã kiểu giúp em đấy, kiểu vượt qua chuyện này chuyện kia, thì em cũng thấy rất vui chứ. Đấy, nhiều khi mình cũng không nghĩ đến chuyện đấy đâu. Nhưng ý em là kiểu mình không viết ra để nhận được tin nhắn như thế đúng không? Nhưng mà thỉnh thoảng tiên ở đâu ra những người viết mà viết rất tâm huyết ấy, có những người gửi tin nhắn, có những người viết hẳn email, gửi email thứ ấy. Thành ra mình cảm thấy thực ra thì mình không chỉ hiện diện ở Hà Nội, thực ra mình đang hiện diện ở một ngóc ngách xó xỉnh nào đấy ở khắp đất nước này, hoặc thậm chí là cái thế giới này ấy. Kiểu có những người gửi
từ Sóc Trăng, Tiền Giang hay là kiểu từ Hà Giang, Yên Bái, mà cũng có những người gửi từ kiểu các nước khác ấy. Đó thì em cũng cảm thấy vui, kiểu mình cũng không nghĩ là kiểu nó sẽ có tác động đến mức như thế. Bởi vì họ tưởng những người kiểu nếu mà những người kiểu nói vui vì kiểu vui nói chung ấy, em đọc những cái anh viết em cảm thấy vui ấy, thì mình cũng ok thôi. Nhưng mà sẽ có những bạn kiểu đặc biệt lưu ý đến một số chi tiết rất nhỏ trong những cái em viết thì em cảm thấy vui hơn rất nhiều lần ấy, vì họ thực sự là kiểu đấy, em hay quan tâm đến những cái chi tiết hơn. Cái kiểu hơi giấu một cái gì đấy mà người ta nhận đấy, ra. Đấy kiểu thế, kiểu họ thực sự kiểu để ý chứ không phải là kiểu khen cho vui. Đấy, thì em thực sự em cảm thấy. Nhưng cái đấy vẫn cho em hay là cho họ nhiều hơn theo em? Chắc là cho họ nhiều hơn. Cho họ à? Em thì nhiều khi em hay đùa cợt, em cũng hay giấu mọi thứ, em cũng hay bẫy mọi người. Thực ra thì nói tất cả những cái em nói thì đều có ý hết. Em nói cái gì cũng có ý hết, đều là bẫy hết thôi. Nhưng mà đấy, ai hiểu thì Ninh ok bạn này hiểu mình khá là vui. Đấy nhá, không, cái cho vui thì cho em, nhưng mà khi mà mọi người hiểu ra cái điều gì đấy, chị không biết, tại vì em có nghĩ là nó hơi kiểu mở khóa một cái gì đấy trong họ không? Tại vì chị nói thế bởi vì thỉnh thoảng thì mình cũng làm những cái podcast và chị hay là làm các cái nội dung ấy. Thì ví dụ như cư dân mạng thì hay chê chẳng hạn thế, thì chị luôn có một cái phản ứng là điều gì khiến bạn chắc là tôi đã không tự chê tôi tất cả những cái điều đấy, mà bạn lại cứ phải nói cái điều chê với tôi, giống như là nhiều khi khán giả cũng hơi vô tâm, họ cứ nghĩ là giống như mình không biết ấy, xong rồi mà mình vẫn cố tình làm nên họ phải nói cho mình kiểu biết ấy. Cái việc đấy mình không quan tâm nhiều bằng cái việc là tự dưng mình giấu cái gì đấy và họ tìm được ra, họ cảm nhận được. Thì với chị nhìn thấy là tôi có cái niềm tin là nếu tôi tiếp tục làm cái này cho họ ấy thì họ sẽ cảm nhận được. Còn cái sợ nhất là mình cố gắng làm cái gì đấy nhưng người ta không hiểu được ấy. Thế này thì mình nhá. Bây giờ em thấy rất sợ vì ai cũng sẽ phải nói một cái gì đấy. Ai cũng cảm thấy mình phải phát biểu về một cái gì đấy. Em cảm thấy thực sự sợ hãi cái chuyện đấy. Bất kể một vấn đề gì từ nhỏ đến lớn, kiểu cái mạng xã hội, xong rồi kiểu Facebook rồi Instagram, TikTok và các thứ, kiểu nó đây, một bữa tiệc thông tin và drama cho ông hãy nuốt hết cái này, nuốt sang cái khác. Ông nào cũng sẽ phải đọc, sau đó sẽ phải nói một cái gì đấy trên mạng. Thì xin lỗi mọi người, nhưng mà ai cũng đúng, ai cũng cao thượng hết, ai cũng hào sảng và vô cùng đúng đắn, ai cũng cảm thấy mình có nghĩa vụ phải đứng về lẽ phải. Cái đấy làm em cảm thấy sợ. Em trước khi nói cái gì em nghĩ mọi người nên kiểu nghĩ đối chiếu kiểu thông tin, rồi đọc tất cả các nguồn từ các bên, suy nghĩ thật kỹ khi mình nói ra thì rất dễ dàng đúng không, nhưng mà nó sẽ có, thực ra nó vô thưởng vô phạt thôi, nhưng mà ví dụ nó động đến một ai đấy kiểu sẽ khiến người ta cảm thấy rất là tệ. Nhiều khi đấy chị nói sự vô tâm, em còn nghĩ thế nó độc ác đấy. Thật, ai cũng phải nói cái gì đấy, em cảm thấy sợ lắm. Em sợ một người cứ phải gào lên. Chắc là em sinh năm 89, chị sinh năm 83, cái kiểu lừa 8X. Nhưng mà cái lúc mà chị lớn lên ấy, chị cảm giác là mọi người toàn nói những thứ giống nhau. Cho nên nếu mình không nói giống họ ấy thì mình là sai. Chị cảm giác như là mình được hưởng cái nền giáo dục nó cũng hơi theo kiểu như thế. Cô giáo sẽ gõ bảng và tất cả các bạn sẽ cùng đọc đồng thanh. Và lúc đấy chỉ một đứa kiểu giọng trầm hơn, cao hơn, cô nói một cái gì đấy khác thôi thì nó sai. Và thực ra là chị cảm nhận rất là rõ là khi mà tất cả mọi người đều gào to lên, tất nhiên nó loạn thật. Nhưng mà chị có cảm nhận rất là rõ nét là nó khác với thời xưa. Tức là có thể là sau rất là nhiều năm con người ta phải nói những thứ giống nhau, đồng thanh, thì nó như một cái hệ quả là bây giờ người ta tự nói cái riêng. Tất nhiên là cái riêng của họ về bản chất là một lúc thì nó cũng giống hệt nhau, cũng chỉ là những cái sự ồn ào, tiếng ồn, nhưng mà nó cho thấy ít nhất len lỏi một cái sự tự do và cái cách thể hiện khác đi. Và chị cũng hơi tin là ngay sau đây thì nó mới trật tự lại được. Có chắc là tự do không? Vì em nghĩ tất cả thì
nhưng mà đều suy nghĩ theo một hướng, kiểu tất cả các comment ví dụ thế, tất cả các ý kiến thì nó cũng gào lên theo một hướng giống nhau mà. Đúng, nhưng mà lúc người ta nói ra thì người ta tưởng người ta độc đáo. Thì chỉ vì họ có internet thôi, vì họ có mạng đó, trên mạng nên họ có thể nói thôi, đúng không? Đúng rồi. Thì tất nhiên là có nhiều cái thứ loạn lạc, chúng ta đang sống trong cái thời kỳ mà nó quá mới đi, cái công cụ nó nằm trong tay, thỉnh thoảng nó giống như là chị hồi xưa chị cũng hay, ví dụ như chị làm mọi thứ nó showcase, nó hơi sớm sủa. Cái thời mà 7 năm trước chị làm cái show kiểu Bitches in Town thì mình chính là showcase cái xã hội bây giờ là ai cũng có quyền lên tiếng nói một cái gì đấy vanh vách thì mới tên là lắm lời, chứ còn không thì đã là những người có nói thông minh, câu chuyện là đã khác. Thế nhưng mà đúng là bây giờ nó là như vậy. Tuy nhiên chị vẫn hơi tin vào một cái giá trị là chính vào lúc mà rất là ồn ào ấy và giống nhau ấy, rất nhiều loa phường ấy, vẫn có những người kiểu nghe được những cái thanh âm nó kiểu đẹp đẽ một chút, thì mình quý những người đấy hơn chứ. Đúng rồi, tất nhiên em có phủ nhận đâu. Trong tất cả mọi thứ thì lúc nào nó cũng sẽ có những cái khác biệt, tách biệt, kiểu có giá trị, em nghĩ thế. Chứ cũng không phải là kiểu 1.000 ông thì sẽ 1.000 ông kiểu dở hơi. Cái thơ của em rồi mọi người cảm nhận được thì chị nghĩ là cũng là, mà thơ của em im mắng ấy chứ. Thì nó cũng gạn qua cái đầu kiểu cái đầu tưng với cả nhiều thứ của em rồi. Em lúc nào em cũng nghĩ đủ thứ, em nghĩ. Nhưng mà viết văn với viết thơ thì có khác so với trong em cái quy trình nó biết có khác không? Tại vì kể cả trong một cái cuốn như này, cái cuốn này em cũng mình cũng không gọi là thơ hay là trong văn, này có tản văn. Thực ra tản văn với thơ đối với em nó cũng gần nhau. Chỉ có cái em không viết được là em không viết được hư cấu thôi. Em nghĩ là em không giỏi trong cái trí tưởng tượng của mình để mà có thể viết hư cấu. Tất cả thứ em viết đều là phi hư cấu hết, đều là có thực hết. Kể cả những chuyện nghe nó nhảm nhí nhất hay là buồn bã nhất hay là như nào đấy thì tất cả đều là sự thật ở trong đấy, đều là những cái đã trải qua đối với em cả. Tản văn với thơ thì đối với em thì khi mà cái dựa trên sự thực đã xảy ra rồi thì về cơ bản thì nó cũng giống nhau. Nhưng khi nó trôi, tại vì thơ thì nó sẽ cần chắt lọc và nó sẽ cần kiểu vần này, vần thì không quan trọng là nhịp đấy, kiểu thế. Thì cần chắt lọc hơn đúng không? Tức là viết khó hơn tí đúng không? Viết cần dụng công hơn tí. Cả hai thì cũng cần sự chắt lọc, nhưng mà cả hai em đều cố gắng kiểu giữ nhịp cho nó có nhịp đấy, kiểu mọi người thì mà không thì với chị văn tiếng Việt hay nhất là có thanh âm ở trong đấy, có nhịp điệu. Thì cái chuyện em ngắt một số các từ đi thì chị đấy là một số tác động kiểu chủ động của em thôi. Còn kiểu thứ hầu hết nó vẫn chảy, kiểu như nó là dòng sông nó chảy một cách kiểu tự nhiên trên núi nó ào ra, không kiểu mình sẽ nắn nó lại theo cái tiết chế nó lại, kiểu vậy. Em có nghĩ càng viết thì em sẽ theo kiểu càng viết hay hay là càng lụn bại đi hay gì không? Em có nghĩ em có nghĩ theo kiểu là tại vì với em cái chuyện viết nó rất là tự nhiên ấy, thì chị không biết là càng viết, ngay từ đầu mình cũng nói về có những cái nỗi đau, nhiều khi mình cũng quen với nó, tập luyện ấy, đúng không? Chị hay nói từ tập luyện. Em nghĩ ví dụ như là chị hỏi nó sẽ giống như cái việc là em đã nói những câu em không quan trọng tương lai hay là không có kế hoạch, nhưng mà em có nghĩ là thơ nó có xảy đến hay là chuyện viết văn nó có xảy đến một cái giai đoạn trong cuộc đời mình hay là nó sẽ là vĩnh cửu? Nó có thay đổi theo giai đoạn chứ. Ví dụ em đọc thơ em hồi khoảng em học lớp 10, lớp 11 hay lớp 12 thì rất là kinh. Thật sự bây giờ em đọc lại thì kinh vãi. Hiểu sao mình có thể viết được những cái như thế. Kể cả thơ hồi sau đấy mấy năm đến bây giờ nó cũng thay đổi dần dần, kiểu vậy. Em nghĩ thế. Thực ra thì hay hơn hay là tệ đi thì mình không biết, tại vì nó thế nào thì nó cứ thế thôi mà, đúng không? Em đâu có tập luyện gì cho chuyện đấy để nó thay đổi đâu. Nếu mà nó thay đổi là do cái suy nghĩ của mình thay đổi, do cuộc sống mình thay đổi, do cái quan niệm mình thay đổi thôi, thì nó sẽ thay đổi. Còn hay hơn hay tệ đi thì tôi không biết. Nhưng mà đấy, như em nói cái câu mà chị hỏi em ấy, nó vẫn sẽ luôn luôn xoay quanh những cái điều đấy thôi. Em nghĩ thế. Nó vẫn sẽ xoay quanh thành phố này, những người này, cuộc sống này, tôi, những cái xảy ra thôi. Em nghĩ một phần khi em nói là từ khi tôi viết tôi sẽ luôn viết về tôi chỉ viết duy nhất về một điều, thì nó chính là cái điều này. Kể cả điều này luôn, kể cả lúc này luôn, ví dụ thế. Nó sẽ không có cái gì khác cái chuyện này cả. Chuyện em đang ở đây. Vào ngày 1 tháng 1 năm 2021 có câu là tôi nhận thấy mình nhiều khi hứng thú với cuộc sống của những người khác hơn cuộc sống của chính mình.
Thì đấy. Thì nó hơi trả lời ấy. Chắc mình em hay thích quan sát lắm. Em thích quan sát mọi người, tại vì em nhận thấy là mọi người nói về bản thân mình nhiều hơn khi mà họ không nói về bản thân mình. Em hay kiểu quan sát mọi người xem họ sẽ như thế nào ấy. Em không ghét loài người, em chỉ không thích họ nói thôi. Đúng không? Lúc họ ồn thì em không thích thôi, chứ còn em nhìn thấy họ, đúng không, ở cái quán cà phê em quan sát, em nhìn thấy họ thì cũng có thể. Em có nghĩ đến một chuyện, một khả năng là đầu mình kiểu có một cái nút mà mình sẽ tắt được thế giới đi không? Xóa sổ thế giới này à? Không chỉ tắt tiếng thôi. Không, tiếng là một phần thôi. Tại vì nhiều khi họ có những cử chỉ rồi các thứ mình cũng không thể tránh được, mình cũng chọc mù mắt đi thôi. Hả? Chuyện nói chỉ là một phần thôi, nhưng mà nhiều cái em cảm thấy chị nghĩ đỡ được phần nói là cũng đã đỡ lắm rồi. Xin lỗi những bạn, không, chúc mừng những bạn mà đang nghe podcast này bằng Spotify hoặc là Apple, vì là nếu các bạn muốn thì các bạn chỉ cần tắt tiếng đi thôi là đã hết. Nhưng mà với những người xem trên YouTube chẳng hạn thì họ vừa phải nhìn đọc phụ đề, vừa phải nghe. Chả biết đâu. Chị thấy em vẫn yêu con người lắm. Em yêu một số người. Bây giờ nhá, đến cuối mình nói cũng lâu rồi. Em bói thơ em không? Thôi, tha cho em cái chuyện này. Không thế đâu, chị hỏi còn em dở hộ chị. Để chị tự đọc á? Một dở random á? Thì không, chị sẽ có một câu hỏi trong đầu. Biết trò đấy không? Không biết lắm, tại vì em ít khi làm. Thế bây giờ như này, em giả sử em có một câu hỏi gì đi, bất kỳ. Thôi chị hỏi đi để em mở. Em sợ đấy. Em sợ lắm. Em sợ trò chơi tương tác lắm, nhưng mà em sợ bị lộ. Lộ cái gì? Em sợ bị lộ hai thứ. Một là câu hỏi em có trong đầu là gì, hai là câu trả lời. Không, bây giờ em sẽ bắt đầu có đây. Vẫn chưa có đâu, nên là em đang để em hỏi bất kỳ đây. Không hỏi gì cả, nên chị hỏi đi. Từ nãy giờ chị hỏi rất nhiều, em thử nghĩ một câu hỏi. Em hỏi chị cũng được. Một câu hỏi. Về bất kỳ cái gì á? Ok. Em không cần phải nói ra đúng không? Thế à? Thế thì chán chết được. Không, em chỉ là em nói ra nhá. Em đang tự hỏi là chị đang thật sự nghĩ gì. Giờ chị ra dở thơ để trả lời em nhá. Bài 8. Em muốn đọc thơ em không? Không, chỉ đọc câu đầu tiên đi em. Không, chỉ đọc câu đầu tiên, em đọc cả bài được. Câu đầu tiên nhá. Nhưng không đọc cả bài đâu. Ngã ba. Rồi, ok. Bây giờ chị tự hỏi nhá. Chị cũng đang ở một ngã ba, có rất là nhiều thứ phải quyết định. Thì bao giờ chuyện đấy sẽ được quyết định? Câu này có vẻ em đọc đi nào. Không, em không đọc thơ em. Em không giờ đọc thơ em cả. Tại sao? Em không đọc thơ em. Quy luật thì khổ đấy. Em không giờ đọc thơ em trước mọi người. Là bài đấy, này. Bài thư. Tờ thư thứ nhất, cánh thư thứ hai, lá thư thứ ba, mùa thư thứ 4. Em đừng đi trốn. Tội tình 7 chữ tôi nuôi. Thế chắc là cũng chưa biết được chính xác là bao giờ đâu. Có lẽ thế. Nhưng chắc là không được đi trốn. Tại chị định trốn xong rồi chắc lại có câu trả lời. Có câu là em đừng đi trốn. Wow. Cuối cùng thì bắt đầu đi trốn mà phải thế không nhỉ? Nhưng mà câu này là câu đừng đi trốn. Đúng không, tự nhiên nó nghĩ linh tinh thôi. Em chỉ đang nghĩ xem cái nhu cầu kiểu trốn mọi thứ phải nhu cầu kiểu rất tự nhiên không. Có lẽ thế. Hồi xưa thì chị nghĩ là trốn là chỉ hội đàn ông mới làm thế. Đàn ông mỗi khi phải kiểu bản năng của họ ấy. Mỗi khi bị phụ nữ là kiểu chúng ta cần nói chuyện ấy, thì cái bản năng của đàn ông lúc đấy là chạy đi trốn. Em sợ. Chị xin lỗi dù em có thể là một bản thể rất đặc biệt, nhưng em vẫn là đàn ông. Nghe lại người. Và sau này thì có thể nó là cả, chị nghĩ là với chuyện khó thì cứ đi trốn trước cũng được. Chị thấy ngày nay con người ta được khuyến khích là đương đầu và lao ra tìm sự trợ giúp. Nãy tập của em với chị là cổ suý hơi nhiều thứ. Nó lùi lại một chút có sao đâu. Chị nghĩ là có thể là chúng ta có những cái vấn đề về tâm lý ở thời điểm hiện tại, bởi vì chúng ta phải gồng quá nhiều.
Chúng ta phải tỏ ra là mình mạnh mẽ quá nhiều. Đúng rồi. Em hay nói với cả bạn bè em ấy, kiểu ai cũng tạo cho mình một cái hình tượng ấy. Kiểu rất nhiều người thích thơ Lu nhá, từ khi họ biết xem trên mạng là Lu đúng không, thơ của anh Lu xong rồi các thứ, nhưng mà đâu biết Nam là người như nào đâu, đúng không? Từ đầu cũng chỉ nói nhắc đến Lu, chả nhắc đến tên Nam nữa. Đó, kiểu thế, kiểu chỉ có bạn bè em gọi em một tên thật thôi, kiểu vậy. Một cái hình tượng, ai cũng có cái hình tượng nhất định trong mình. Nhiều khi họ tự chủ động tạo ra, nhưng mà nhiều khi người khác nó tự áp vào họ, kiểu thế. Ví dụ một người nghĩ bảo anh Lu làm thơ thì anh sẽ không chửi bậy, anh không hút thuốc, anh không thế này thế kia, nhưng thực ra em chửi bậy rất là nhiều. Em chửi bậy rất là nhiều, em hút thuốc rất là nhiều, em đi chơi thâu đêm suốt sáng, đi chơi điện tử bạn bè, kiểu từ ngày này sang ngày khác là chuyện bình thường, ví dụ thế. Nhưng mà sẽ có những người độc giả họ sẽ không nghĩ đến chuyện đấy đâu. Họ sẽ nghĩ em lúc nào cũng phải là một người kiểu lãng đãng, xong kiểu nghiêm túc, xong rồi kiểu này em rất xấu tính hả. Ví dụ mọi người xem em làm mấy cái ads ở trên Instagram sẽ thấy em cực kỳ xấu tính, kiểu thế, cảm thấy thế thôi. Em nghĩ là em rất là tốt. Nhưng mà tùy người ta cảm thấy được hay không thì thôi. Nói mình tốt thì nghe cũng hơi thối, nhưng mà thực sự em cảm thấy em khá là kiểu chả biết nói thế nào, nhưng mà như thế. Ai hiểu thì sẽ hiểu rồi đấy, quan trọng là em nghĩ ai hiểu thì sẽ hiểu thôi, chứ còn không hiểu thì dù giải thích đến thế nào thì mọi người cũng không hiểu ấy. Em ghét nhất trên đời được giải thích ấy. Chị nghĩ nó rất là quan trọng cái cự ly. Về bản chất là mọi thứ trên mạng hay là nhìn từ xa ấy, thì đấy là nó được tạo cho cái cự ly xa đấy. Còn không phải ai cũng dám tiến gần. Còn những người đã ở gần sẵn của mình thì mọi thứ là được cho họ, để cho họ. Còn ở xa thì nhiều người hay bị nhầm cái cự ly này, tức là họ hay nghĩ rằng những thứ họ nhìn từ xa cũng chính là những thứ nếu đến gần họ cũng sẽ nhìn thấy và còn rõ hơn. Nhưng mà không phải như vậy. Xa là xa và gần là gần. Và nó sẽ có nhiều các cái giá trị, cái hình ảnh khác nhau cho những cái cự ly này. Tất cả đều là mình, mà em nghĩ kiểu tất cả mình đều là con người mà. Ông nào đã cố tỏ ra mình đấy, lại tỏ ra ấy. Tỏ ra mình kiểu hơn người khác, hay tỏ ra mình sâu sắc hơn ấy. Tỏ ra cái này, cố tỏ ra mình kiểu khác biệt thì nó sẽ kiểu là một cái, nó sẽ lúc họ mỏi mà họ kiểu phải thả thật. Một lúc đấy em kiểu còn buồn cười hơn ấy. Thế nên là thế nào thì cứ thế thôi, chứ còn cứ phải gồng mình nó mệt mỏi. Em thấy thật sự mệt mỏi nếu mà phải gồng. Tại vì chắc là em cũng từng gồng rồi, em nghĩ thế. Tôi cũng chúc cho mọi người là không phải gồng nhiều trong cuộc sống này. Gồng rất mệt. Vẫn còn một câu cuối nhá. Chị sợ hỏi xong câu ấy kiểu phì cười của mình. Câu mà chị hay hỏi thôi là nếu ngày mai phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về, khi đi chỉ mang theo một cuốn sách thì mang cái gì, đúng không? Mang cuốn gì? Em mang The Book of Disquiet của Fernando Pessoa. Bằng tiếng Anh, có tiếng Việt không? Có bản tiếng Việt không? Em nghĩ chưa có bản tiếng Việt. Vâng. Nhưng mà quyển đấy là kiểu các đoạn văn ngắn rồi các khó tả lắm, nhưng mà nói chung là mỗi lần em đọc, nó không phải đọc theo trình tự, không cần đọc theo trình tự, mở ra đọc. Bói thơ ấy đúng không? Bói. Coi như thế cũng được, nhưng mà nói chung là nó rất có ý nghĩa đối với em, nên em sẽ mang quyển đấy. Tại sao nó có ý nghĩa với em? Tại vì em tìm thấy rất nhiều thứ ở trong đấy, nó khiến em nhận ra nhiều thứ, nhiều điều. Con người đấy cũng là con người rất là hay. Nhưng mà hy vọng là em không chỉ được mang một quyển, em muốn mang nhiều thứ. Thực ra nghiêm túc em chả mang sách làm gì. Giấy bút không, em có giấy bút gì đâu. Em có biết không, em chả mang sách ấy, kiểu cho lên mang một thứ đến hoang đảo chả biết mang gì. Nhưng có mang gì không? Có mang gì không? Nếu là không phải sách mà là một thứ. Một thứ á? Nếu mà để thực tế sẽ là máy kiểu tạo nước ngọt hay cái gì đấy, đúng không? Kiểu lọc nước gì đấy để cho mình có thể sống được, đúng không? Trước khi mình có thể làm cái gì đấy. Đấy là thứ em có trong đầu à? Đúng rồi, máy kiểu biến nước biển thành nước uống được ấy. Đấy, kiểu... chị thích. Biết tại sao mọi người thích thì mình thích hỏi cái câu này. Tại sao? Vì khi trả lời cái câu này ấy, nó sẽ cho mình ngay lập tức một cái hint là người đấy là ai. Mình thấy luôn hai ông, một ông Lu và ông Nam ngồi đấy. Thì đấy, đúng không?
Mang sách thì nghe rất là lu đúng không? Nhưng mà không phải là đúng rồi. Thì đúng rồi, thì phải sống ấy. Đúng, quá đúng, không có gì sai cả. Đúng rồi. Không phải giải thích. Không phải giải thích, em sợ giải thích. Ok. Rồi, cảm ơn Nam Lu đã đến với Have a Sip. Hy vọng là mọi người trôi qua cái cuộc trò chuyện này dễ dàng. Nhưng mà dù có mọi người có trôi qua dễ dàng hay không thì thực ra có vẻ cũng không quan trọng lắm. Chắc thế. Chị cũng quý nhất là được trò chuyện và vừa trò chuyện vừa suy nghĩ. Chị nghĩ thật không? Chị phải nghĩ ra những câu hỏi chứ. Em thấy thế nào? Em cũng không biết được, nói chung là em cũng kiểu trước khi đến đây em cũng chẳng nghĩ là mình sẽ nói cái gì đâu. Em chả biết chị hỏi gì, tại vì em biết là chị cũng kiểu chị còn không biết chị hỏi gì. Đấy, chị cũng chưa biết là chị hỏi gì, em cũng chả biết em nói gì, thành ra là mình cứ thế nào thì thế thôi. Mọi người nghĩ thế nào cũng được. Okay. Hy vọng mọi người sẽ cũng cảm thấy vui thôi. Nhẹ nhàng, nói chung mình cũng đâu có đặt nặng cái chuyện gì trong cái tập như này đúng không? Đâu có sứ mệnh hay thông điệp gì đâu. Rốt cuộc thì ai cảm thấy gì thì sẽ cảm thấy chuyện đấy thôi. Okay. Cảm ơn em, chúc em tiếp tục viết, có tiếp tục, sức để viết, tiếp tục sống vui vẻ, vui vẻ nữa. Và kể cả những lúc có thể hơi không phải lúc nào mình cũng kiểu giữ được một cái nhịp ấy, nhưng chị nghĩ cũng nên hiểu rằng là ai cũng có những lúc sẽ hơi trùng xuống một tí, sẽ vui lên một tí rồi lại trùng xuống một tí. Thì mình là người mà mình phải thế thôi chứ còn cũng đừng lo lắng quá nếu mà thỉnh thoảng mình hơi trùng xuống, cũng đừng vội vã quá nếu mà tự dưng mình vui hơn bình thường. Chị nghĩ đúng là như Lu nói thì là cứ mình sống thôi. Chúc mọi người một thời gian vui vẻ nhé. Cảm ơn Nam, cảm ơn tất cả khán giả của Have a Sip. Cảm ơn chị Thùy Minh ạ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.